Vâng và hai xin chào các bạn. Motherboard, mainboard hay là main thì đều ý chỉ vào một bảng mạch là nền tảng của toàn bộ hệ thống máy tính. Cái bảng mạch này thì thường sẽ nằm ở giữa cây PC của các bạn và kèm thêm đó nữa là có cái nhiệm vụ là phân phối và cung cấp điện những cái thành phần khác trong cả một bộ máy. Và bảng mạch này cũng sẽ giúp cho các bạn có thể liên kết và đồng bộ dữ liệu của các cái thành phần khác lại với nhau. Hôm nay thì mình xin giới thiệu các bạn một video clip nói riêng về mainboard trong số hướng dẫn BBC Gaming ngày hôm nay để giúp cho các bạn có những cái kiến thức nhất định về cái chuyện là nguyên tắc đi mua main làm sao cho đúng cho cái việc là build bộ máy tính chơi game. Còn bây giờ thì xin mời. Với rất nhiều những tên gọi khác nhau nhưng mình sẽ tạm gọi là main ở đây cho các bạn dễ hiểu. Thì main cũng có rất nhiều những cái nhà sản xuất, các bạn có Gigabyte nè, các bạn có ASRock nè, các bạn có MSI nè và các bạn cũng có cả Asus nữa, vân vân rất là nhiều. Cho nên là chuyện mà các bạn đi mua main dựa theo cái hãng thì cũng sẽ rất là đa dạng, do là mỗi hãng cũng đều có những cái ưu và nhược điểm của riêng mình. Tuy nhiên, mình khuyên thật là các bạn nên đi mua những cái main của những cái hãng mà có tên tuổi một chút xíu để cho lại cái sự đảm bảo lâu dài nhất về cái chuyện sử dụng. Và nếu như nói về main thì có một số những thông tin sau đây mà mình nghĩ là các bạn cần phải nắm, và một số những nguyên tắc này các bạn cũng cần phải biết về chuyện đi mua main làm sao cho đúng. Thứ nhất là về chipset và socket. Một nguyên tắc cơ bản nhất trong cái chuyện mà đi lựa mua main đó chính là các bạn phải xác định được cái chuẩn socket của main và CPU. Bởi vì các main và CPU phải có cùng socket thì mới có thể lắp vào và sử dụng được. Nếu như khác socket thì các bạn lắp vào, cố gắng ướm vào, nó sẽ hư một trong hai. Đối với CPU và mainboard của Intel thì họ thường hay thay đổi cái chuẩn socket thông qua mỗi cái thế hệ CPU khác nhau. Nhưng mà có một cái đặc biệt đó là thế hệ 6 và thế hệ 7, tức là Skylake và Kaby Lake, thì họ đều sử dụng chung cái chuẩn là 1151V1. Tuy nhiên ở ngay thời điểm này các bạn đang sử dụng những CPU của thế hệ Coffee Lake, tức là thế hệ 8, thì nó đang chạy ở cái chuẩn là 1151V2. Các bạn đừng có nghĩ là nói chung đều là 1151 thì các bạn có thể lắp vào nhau. Nó khác nhau là ở V1 và V2 đó các bạn, tức là nó giống nhau về số lượng chân socket nhưng mà cách bố trí và sắp xếp các cái chân socket là khác nhau. Cho nên nếu như các bạn cố gắng ướm nó vào thì có thể sẽ bị hư. Còn cái chuyện mà đi mua CPU của AMD Ryzen ngay thời điểm này rất là dễ chịu, bởi vì họ đều sử dụng chung cái chuẩn socket là AM4 ngay thời điểm này cho đến hết 2020. Đó chính là về cái công bố chính thức của bên phía AMD. Cho nên là nếu như đi mua CPU của Ryzen thì các bạn không cần phải để ý nhiều về cái chuyện socket nếu như mua ở thời điểm này. Sau khi đã nói xong về socket thì tiếp tục sẽ là chipset. Chipset có thể hiểu đơn giản là tập hợp nhiều con chip trên một cái bo mạch chủ, và chipset sẽ quyết định về cái chuyện là truyền tải dữ liệu giữa các phần cứng với bo mạch chủ, kèm thêm đó nữa là quyết định cả về cái tính tương thích của các phần cứng đó với bo mạch chủ luôn. Thông thường thì chipset nó sẽ quy định luôn cả về cái chuyện là cái bo mạch chủ đó có thể nâng cấp được về những gì và không thể nâng cấp những gì, và liệu là cái bo mạch chủ thể áp dụng này hay không, vân vân. Vậy nên là chuyện lựa chọn chipset cho một cái bộ máy tính của các bạn là rất quan trọng. Một chuẩn socket sẽ có nhiều chipset khác nhau, và thông thường những cái nhà làm CPU họ sẽ làm ra cái nền tảng chipset trước và đưa qua cho những nhà làm main. Những nhà làm main sau đó mới lấy chipset đó và làm ra cái con main của mình. Thì thông thường những cái main nó sẽ được đặt tên theo cái tên của chipset luôn. Chẳng hạn như các bạn có thế hệ 8 của Intel thời điểm này nha, thì có những cái main như là main H310, tức là chipset H310. Các bạn có main B360 tức là chipset B360. Các bạn có main Z370, rồi mới nhất gần đây là Z390. Bên phía AMD cũng tương tự với những cái main như là kiểu A320 nè, rồi B350 và X470 chẳng hạn, thì đều là những chipset đó. Thì nó thông thường không chỉ là đặt tên dựa theo cái tên chipset mà chipset nó còn quyết định về cái chuyện nâng cấp nữa, như cái nãy mình đã chia sẻ với các bạn. Chẳng hạn như main bên phía Intel nha, main H310, dòng H là dòng main giống như kiểu là phổ thông và giá rẻ, cho nên là nó sẽ không được hỗ trợ Intel Optane chẳng hạn, và phải từ main B360 trở lên thì mới có thể được hỗ trợ Intel Optane. Còn đối với chipset dòng Z thì từ xưa đến giờ đã quy định về cái chuyện Z là liên quan đến performance, tức là hiệu năng. Thì đối với main dòng Z thì các bạn thường hay có khả năng ép sung. Vậy nên là ngoài cái chuyện các bạn dựa vào cái tài chính cá nhân thì các bạn cũng cần phải xét đến cái chuyện là các bạn cần tính năng gì trên những cái dòng chipset gì. Đương nhiên thì cái này mình nghĩ là bây giờ có kể ra thì nhiều lắm, không thể kể hết. Nhưng mà bọn mình sẽ cố gắng hỗ trợ bạn, sẽ có thể là sẽ để một cái link phía dưới mô tả, một cái bản nhớ. Ở đó thì team GVN bọn mình sẽ làm sẵn những cái thế hệ chipset khác nhau, và dựa trên những cái thông số khác nhau mà bên phía nhà sản xuất đã công bố, các bạn có thể click vào để mà tham khảo thêm về những cái chipset này thì khác nhau với những cái chipset kia ở chỗ nào nha. Một điểm kế tiếp mà cần lưu ý đó chính là về kích cỡ của main các bạn. Thì thông thường ngay thời điểm này các bạn sẽ có những cái chuẩn main như là ATX, có nhiều người cũng gọi là full ATX, rồi micro ATX nè, rồi mini ITX, rồi nano ITX, rồi pico ITX. Thì thông thường những cái main mà nó càng lớn thì đương nhiên cái case của các bạn nó cũng sẽ càng chiếm diện tích hơn. Tuy nhiên nó cũng cho lại những cái giá trị cao cấp hơn, cho các bạn có nhiều slot RAM hơn nè, các bạn có nhiều cổng USB hơn nè. Và đôi khi những cái main mà kích cỡ lớn nó cũng cho phép các bạn thêm nhiều cái khe PCIe X16 hơn để các bạn có thể ghim thêm nhiều card đồ họa nếu như cần thiết. Và thông thường những cái case máy tính mà cho phép gắn những cái main kích cỡ lớn thì nó cũng sẽ gắn được luôn cả những cái main kích cỡ nhỏ. Tuy nhiên thì mình nghĩ là các bạn cũng cần phải lưu ý về kích cỡ chính xác của cái main mình để mà đi ra mua nó không bị lầm.
Vậy nên là cái chuyện mình lựa chọn main á, kích cỡ của main nó sẽ quyết định hai chuyện. Thứ nhất là cây của bạn có thể gắn được main đó hay không, và thứ hai nó sẽ hỗ trợ cho các bạn những cái thứ gì. Một vấn đề kế tiếp mà mình muốn chia sẻ với các bạn đó chính là về cái chuyện cân đo giữa main và CPU. Thật ra là mình đã từng thấy một cái câu chuyện là có người mua một con main Z370 chỉ để gắn một con CPU Pentium G500 về để mà sử dụng. Nếu như xét về nguyên lý và những cái nguyên tắc từ nãy đến giờ về chipset, về socket thì nó không hề sai. Tuy nhiên là nếu như bạn đang thấy là mua một con main thật là cao cấp để gắn một con CPU giá rẻ thì nó hơi bị lệch pha thôi. Nếu cái câu chuyện đó nó sẽ đúng với cái trường hợp là sau này bạn có nhu cầu nâng cấp lên một con CPU cao cấp hơn, chẳng hạn như là Core i5 hoặc là i7. Còn nếu như bạn chỉ mua một cái main cao cấp để gắn lên một con CPU giá rẻ thì nó sẽ hơi kỳ. Cho nên là các bạn cũng cần phải lưu ý về cái chuyện là đi mua làm sao cho hợp lý giữa các thành phần linh kiện với nhau. Và một điểm cuối cùng mà mình muốn nói với các bạn đó chính là đối với mỗi main, mỗi cái chipset khác nhau thì những nhà sản xuất lại tạo ra những cái dòng main khác nhau. Chẳng hạn như đều là H310 đi, nhưng mà các nhà sản xuất thì đều có những cái main giá rẻ, main phổ thông, rồi main cao cấp hơn, hoặc là main thật là đắt tiền. Cho nên là mỗi main cao cấp hơn thì nó sẽ có những cái tính năng add-on giá trị hơn. Chẳng hạn như các bạn có thêm card Wi-Fi được tích hợp sẵn nè, các bạn có những cái sound card onboard được tích hợp sẵn nó sẽ xịn hơn nè, rồi những cái main nó có cả LED RGB luôn. Cho nên là tiền nào thì của nấy. Tuy nhiên để chốt lại từ nãy đến giờ, từ đầu đến giờ mình đã muốn chia sẻ với các bạn thì có những điểm sau đây các bạn cũng cần phải lưu ý. Thứ nhất, socket là yếu tố tiên quyết trong việc mà các bạn đi lựa chọn main. Cần phải đảm bảo là socket giữa main và CPU tương thích với nhau, nếu không thì chắc chắn sẽ không thể sử dụng được. Thứ hai là mỗi chipset trên main lại có những cái đặc tính hỗ trợ riêng, cần biết là mình cần những cái tính năng gì mà mua cho phù hợp. Và thứ ba, kích thước của main cũng phải tương thích với kích thước của case. Và thứ tư, cuối cùng, các main càng cao cấp thì lại càng có nhiều tính năng hỗ trợ thú vị. Tuy nhiên, đừng có vì những cái tính năng đó mà làm mất cân bằng về tài chính bỏ ra cho những thành phần khác. Sau khi đã kết thúc phần 1 thì bọn mình cũng đã tư vấn được và giới thiệu được cho các bạn về những cái nguyên tắc cơ bản để lựa chọn mua main. Thì chúng ta cùng nhau đến với phần 2, cái chuyện là hướng dẫn mua main làm sao cho đúng. Thì đối với cái chuyện mua main á, nó xét tới cái nhu cầu bản thân nhiều hơn là điều kiện tài chính. Tại vì main thật ra nó cũng không có đắt bao nhiêu cả. Và việc lựa chọn mua main các bạn cũng chỉ mua một lần rồi sử dụng về sau này. Cho nên là về cái vấn đề tài chính nó không phải là lớn lắm, mà nó hướng đến cái nhu cầu bản thân nhiều hơn. Thì ở đây bọn mình đã nghiên cứu ra được hai đối tượng người dùng cơ bản trong cái chuyện đi mua main. Thứ nhất là những người dùng chỉ mua những linh kiện máy tính, bao gồm cả main, về chỉ để chơi game đơn thuần và không quan tâm nhiều đến đặc tính kỹ thuật. Và đối tượng thứ hai là những người dùng có chơi game nhưng cũng lại quan tâm đến những cái đặc tính kỹ thuật của cái sản phẩm và cũng có những cái mong muốn là tấy máy tò mò em yêu khoa học để mà tăng thêm hiệu năng của máy. Thì chúng ta sẽ cùng nhau đến với hai đối tượng này. Theo cái nghiên cứu của team GVN thì bọn mình biết được là đối với người dùng cơ bản, họ thường hay sử dụng từ 5 cho tới khoảng 10% số tiền để mà build cái bộ máy tính để mà dành riêng cho main. Thì chúng ta sẽ cùng nhau đến với cái đối tượng đầu tiên. Đến với đối tượng này có lẽ cũng là đối tượng người đông đảo nhất, bởi vì mình thường rất là ít thấy ai là những cái người dùng cơ bản mà lại mua máy tính về có nhu cầu là vọc dây điện. Cho nên là thực tế nó không có quá nhiều những cái lời khuyên cho các bạn cái lúc này. Tuy nhiên mình có một cái gợi ý cho các bạn là các bạn nên suy nghĩ đến những cái main dòng B, chipset B. Bởi vì những cái mainboard này nó không phải là những mainboard giá quá rẻ mà nó sẽ được hỗ trợ đầy đủ những cái tính năng của chipset rồi. Và kèm thêm đó nữa là sau này các bạn nâng cấp này kia nó cũng rất đơn giản. Cho nên là về main dòng B có lẽ là sẽ đẹp nhất ở ngay thời điểm này dành cho những cái đối tượng này. Đến với đối tượng thứ hai là những người dùng mua máy tính về để chơi game nhưng cũng có nhu cầu em yêu khoa học và thích đụng chạm dây điện. Thì thật ra những cái đối tượng này mình nghĩ là nếu như các bạn đã tìm hiểu về công nghệ thì những cái main cho dù chipset nào, kể cả H, kể cả B, kể cả Z thì các bạn cũng đã am hiểu rồi. Tuy nhiên là đối với những người mà không có rành lắm thì mình nghĩ là các bạn nên hướng đến main dòng Z, tại vì nó là cái main dòng cao cấp. Thì cái main dòng Z đã cho phép các bạn những cái tính năng đặc biệt, chẳng hạn như các bạn có thể ép xung CPU nè, ép xung RAM nè và cả ép xung VGA nếu như cần. Cho nên là cái main này nó sẽ thích hợp cho những bạn mà có nhu cầu tăng thêm cái sức mạnh của cái dàn máy tính của mình. Thì cái đối tượng này nó cũng sẽ tiêu tốn nhiều tiền hơn về cái phần main so với đối tượng cơ bản. Vậy là vừa rồi mình đã chia sẻ cho các bạn về số hướng dẫn PC Gaming liên quan đến mainboard. Hy vọng là sau video clip này các bạn đã có những cái kiến thức nhất định về cái chuyện là đi mua main làm sao cho đúng và cũng nắm được một số những nguyên tắc cơ bản cái đi mua main. Thì nếu như các bạn thích video clip này đừng quên bấm like, share, subscribe cũng như chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.